to afford my train to go home. All of a sudden, it was theatres, into arenas, into stadiums, and it hasn't really stopped since. Alright everybody, this thing you're going to see in my view is called a loop station. Everything on here tonight is completely live. It's played live on the spot. Control to my feet, loops and layers. You can press record like this. When you press play, it plays back. You can add layers, layers on top like that. And a vocal. Now you're going to tell me that this ain't live? I just pushed and pushed. I was so focused on seeing how far I could take being an acoustic singer-songwriter from South. You know, I was playing in pubs and clubs and literally no one wanted to hear me. And now we played to over 20 million people over the last 15 years. I do not take it for granted because I can still close my eyes. Hello mọi người, hôm nay mình xin chia sẻ trải nghiệm xem concert của Ed Sheeran tại sân vận động Lumen Field, thành phố Seattle. Trước khi vào được sân vận động thì phải có chỗ đậu xe, mà parking ở Seattle thực sự là một vấn đề. Bạn hoàn toàn có thể đậu xe ở các trạm trung chuyển Park and Ride hoặc các bãi đậu xe xa xa một chút, rồi đi train, bus hoặc Uber đến sân vận động. Hai vợ chồng mình thì ngại vấn đề an ninh, cũng như phải chen chúc bắt xe sau khi concert kết thúc, nên cuối cùng chọn lái xe đến. Tụi mình đặt trước chỗ đậu xe online. Bạn có thể lên website như là Park Hero để xem vị trí và giá tiền của các bãi đậu xe trong khu vực và dễ dàng lựa chọn. Lưu ý là không phải bãi đậu xe nào cũng dành cho sự kiện nha, nghĩa là họ có thể đóng cửa trước khi sự kiện kết thúc. Và thế là lúc mình lấy xe ra, mình sẽ phải trả thêm phí parking nguyên một ngày. Các bãi đậu xe càng gần sân vận động thì càng có lựa chọn dành cho sự kiện, nghĩa là họ mở tới sau khi sự kiện kết thúc, và giá tiền đã bao gồm đủ thời gian cho bạn tham gia sự kiện, cộng thêm khoảng 2 đến 3 tiếng trước và sau sự kiện để bạn có thể đi ăn uống, mua sắm hoặc đi dạo trong thời gian đó. Các bãi đậu xe này thường có in and out privilege, nghĩa là bạn có thể mang xe ra vô nhiều lần trong khoảng thời gian đã đặt mà không mất thêm tiền. Tiện lợi thì cũng đi cùng giá tiền nha mọi người. Hôm đó tụi mình đã phải trả $75 chỉ cho parking. Tuy nhiên đó là giá đã đặt trước, còn không thì đến $90 lận. Nhưng vẫn đỡ hơn đậu ở sân vận động, giá là $125. Giá parking cũng dao động dựa trên sự kiện, nên concert của Ed Sheeran được xem là một sự kiện lớn. Bên trong sân vận động cũng có bán đồ ăn, nước uống, từ nước giải khát đến bia, rượu, cocktail. Đồ ăn thì cơ bản thôi, burgers, gà, khoai tây chiên. Tụi mình lại chọn thử quầy hot dog bên ngoài này, vì nghe nói Seattle Dog được bình chọn là hot dog ngon nhất nước Mỹ, nên rất tò mò. Kết quả là supposed to be the best hot dog in the US. But not. Same as Costco, I think they got it from Costco. Lạ chút là có ít hàm với lại cream cheese. Là không có, đúng là không có add anything to the hot dog. nhưng mà cũng gọi là tạm dành bụng. Lúc này hai vợ chồng còn ngây thơ, nghĩ là để bụng sau concert sẽ đi ăn. Thấy chương trình để là show bắt đầu lúc 5:30 nên mình còn ăn nhanh nhanh để vào cho đúng giờ, không muốn phiền mọi người xung quanh. Ai dè bước vào thấy trống trơn. Lúc này mình cứ nghĩ Ed Sheeran mà flop như thế này luôn hả? Vì lúc mua vé thấy muốn sold out mà ta. Mình phải mua từ năm ngoái lận. Vậy mà sao kỳ ta? Nhưng tất cả là do hai vợ chồng lần đầu đi xem concert lớn nên chưa có kinh nghiệm. Thường các concert của nghệ sĩ lớn sẽ có thêm các ca sĩ khách mời. Mình cũng biết điều này luôn, nhưng lại nghĩ là ca sĩ khách mời sẽ hát xen kẽ vào các tiết mục của ca sĩ chính, để ca sĩ chính có thời gian nghỉ lấy sức. Nhưng không, các ca sĩ khách mời ra hát một lượt trước tiên, nên là khoảng 2 đến 3 tiếng đầu là của 3 ca sĩ Aaron Rose, Secret và Mike Smith. Các ca sĩ này còn lạ mặt với khán giả. Riêng Mike Smith thì cũng có một số bản hit như là Stargazing, Nice to Meet You, Gold. Điều mình ấn tượng là họ đều hát như nhai đĩa, hát hết mình, rất đam mê. Còn diện mạo thì đơn giản, như là trang phục thường ngày, cứ vậy bước lên sân khấu thôi. Sau khi các ca sĩ khách mời hát xong thì sân vận động bắt đầu lấp đầy để chuẩn bị gặp Ed Sheeran. Ước chừng cũng phải 15 đến 20 ngàn người.
Lúc này mình mới hiểu, các khán giả này họ đã có kinh nghiệm. Họ đã nghiên cứu trước lịch biểu diễn để canh đúng lúc Ed Sheeran ra diễn. Thực ra không có lịch biểu diễn chính thức, nhưng trên Reddit người ta chia sẻ thông tin từ các concert khác trong tour là đúng 8 giờ Ed Sheeran mới xuất hiện. Trước đây mình từng xem concert G-Dragon ở Seattle và GD chỉ hát chừng 1 tiếng gì đó, nên mình nghĩ ôi trời ơi, ngồi đợi cả mấy tiếng mà ca sĩ chính ra hát có 1 tiếng xong về thì cảm giác hụt hẫng quá, cứ như là bị scam vậy. Ai dè Ed Sheeran hát một lèo gần 3 tiếng đồng hồ, không hề vào trong nghỉ. Đúng là đẳng cấp của nghệ sĩ lớn có khác. Khi lên sân khấu là hết mình với âm nhạc, hát live hoàn toàn, không cần vũ công hay trang phục cầu kỳ, chỉ có tài năng là tỏa sáng đêm hôm đó. Tất nhiên, mỗi nghệ sĩ có định hướng nghệ thuật khác nhau. Các nghệ sĩ đầu tư vũ đạo, đạo cụ hay make up, trang phục lung linh cũng rất đáng tự hào. Chỉ là khả năng lên sân khấu trong diện mạo đơn giản như vậy mà vẫn lấp đầy sân vận động thì đẳng cấp này không có mấy người. Phần giao lưu khán giả cũng rất là duyên dáng. Anh ấy chỉ đơn giản dẫn dắt khán giả qua những câu chuyện đằng sau mỗi bài hát, lâu lâu pha vài câu đùa hài hước nhẹ nhàng, không có hô hào lố lăng, không có kêu gọi khán giả hát thay phần của mình. Trước khi đi concert này, tụi mình chỉ biết các bản hit lớn của Ed Sheeran như là Perfect, Photograph, Shivers, Think Out Loud, Shape of You, Bad Habits, Love Yourself. Nhưng sau concert mình đã tìm kiếm thêm các ca khúc hát rất hay mà mình không hề biết đến, như là I See Fire, Eyes Closed, Camera. Kết luận là concert của Ed Sheeran rất đáng xem. Cảm giác thực sự khâm phục và được mở mang tầm mắt. Thảo nào hôm đó một số khán giả phải bay từ nơi khác tới xem luôn á. Tụi mình may mắn là không phải bay đi đâu cả. Sau concert thì các quán ăn đã đóng cửa nên tụi mình về thẳng nhà luôn. Tuy là cả buổi tối chưa ăn gì nhưng không còn cảm thấy đói nữa.